Phương Tình tức đến mức không chịu nổi, chỉ muốn xông tới túm tóc ngay lập tức. Nhưng tay vừa giơ lên, đã bị Lục Giang Đình vừa chạy tới giữ chặt. Phương Tình, cậu làm gì thế này? Lâm Ngọc Giao nhìn sang Lục Giang Đình. Một bên mắt của cô ấy sưng vù lên, xung quanh còn xanh tím cả. Giang Đình à, tôi chỉ tới để nói lý lẽ với cô ấy thôi. Rõ ràng cậu đánh nhau với Phó Hoài Nghĩa là vì cô ấy, mà anh ấy lại bảo là vì tôi. Đây chẳng phải là gây rối vô lý sao? Được rồi, Phương Tình. Cậu nói muốn đến đơn vị của chúng tôi để đòi công bằng cho anh ấy. Cậu nghĩ kỹ chưa? Cậu thông minh kiểu gì thế hả? Lục Giang Đình trong lòng giật thót một cái, quay đầu nhìn chằm chằm Phương Tình. Tôi không phải đã nói rồi sao? Tôi bị ngã không cẩn thận thôi. Cậu còn che chở cho cô ấy. Trong lòng cô ấy đã chẳng còn cậu nữa đâu, mà cậu vẫn còn bênh vực cô ấy. Giang Đình, cậu tỉnh táo lại đi. Tôi tỉnh táo lắm. Người không tỉnh táo là cậu. Lục Giang Đình nắm chặt cánh tay Phương Tình, kéo cô ấy đi thẳng ra phía sau nhà, lôi về tận nhà mới chịu dừng. Tôi quan tâm đến cậu, mà cậu lại còn giúp Lâm Ngọc Giao. Cậu có phân biệt được ai thân ai sơ không hả? Tôi nhắc cậu, chúng ta đã kết hôn rồi. Cậu còn biết chúng ta đã kết hôn à? Giang Đình, nếu cậu đã biết chúng ta kết hôn, thì cậu có thể nghĩ cho tôi một chút không? Ý cậu là gì? Cậu động não một chút đi. Tôi bị đánh thành thế này, còn cố gắng che giấu, mà cậu lại đi rêu rao khắp nơi. Mẹ hỏi tôi còn nói là xây dịu ngã. Cậu nghĩ xem, rốt cuộc là vì sao? Cậu sợ làm to chuyện sẽ ảnh hưởng không tốt đến Lâm Ngọc Giao. Cô ấy với Phó Hoài Nghĩa còn chưa kết hôn, còn chưa chính thức xét duyệt. Nếu để lộ ra chuyện cậu vì Lâm Ngọc Giao mà đánh nhau. Cậu im đi. Cậu nghĩ chuyện như thế này xảy ra, cấp trên chỉ xử phạt Phó Hoài Nghĩa, thì tôi sẽ là nạn nhân hoàn hảo sao? Nếu thật sự làm ầm lên đến chỗ Lão Vương thì cũng chỉ là phạt cả hai bên. Anh ta bị phạt gì, tôi cũng phải chịu phạt tương tự. Đến lúc đó, hồ sơ bị ghi chú. Dự án nửa năm sau tôi đừng hòng tham gia. Mà Phó Hoài Nghĩa cũng chẳng khá hơn đâu. Cậu sợ anh ta, nhưng anh ta thì chẳng sợ. Nếu không, anh ta dám đánh cậu thế sao? Đúng thế, cậu đoán xem tại sao anh ta không sợ. Tại sao dám đánh tôi như vậy? Chắc anh ta biết cậu không dám làm to chuyện, nên mới dám đối xử với cậu như thế. Thế cậu đoán tiếp đi. Tại sao anh ta biết tôi không dám làm to chuyện? Vì cậu coi tiền đồ quan trọng hơn anh ta coi tiền đồ của mình. Đúng rồi, vậy tại sao tôi lại coi tiền đồ quan trọng hơn anh ta? Cậu biết Phó Hoài Nghĩa có xuất thân gì không? Tôi làm sao biết được. Tôi chỉ biết anh ta với cậu và Vương Kiến Quân năm xưa đều là bạn học, tốt nghiệp trường quân sự. Nhưng anh ta không giống chúng tôi. Anh ta là cháu nội của thủ trưởng, đã nghỉ hưu 5 năm trước ở quân khu này. Trong quân khu này, khắp nơi đều là học trò và cấp dưới cũ của ông ấy. Lão Vương dù có quyền khiến tôi và anh ta bị phạt như nhau, nhưng cấp trên chắc chắn sẽ gây áp lực cho Lão Vương, bù đắp cho anh ta từ chỗ khác. Cách thức công khai hay ngầm đều có cả đống, mà người ta chỉ cần muốn xử lý những người không có hậu trường như chúng ta chỉ là chuyện dễ như trở bàn tay. Cậu cứ đi làm ầm lên đi. Cậu khiến tôi phải về quê làm ruộng, cậu mới vừa lòng sao? Phương Tình lúc này mới biết người đàn ông của Lâm Ngọc Giao lợi hại đến thế, sợ đến mức không dám lên tiếng. Mãi một lúc lâu sau, cô ấy mới tìm lại được giọng nói của mình. Thế cậu cũng đánh anh ta rồi? Anh ta sẽ không âm thầm tìm cách trả thù cậu chứ? Không đâu, nghe Lục Giang Đình nói xong, Phương Tình hoàn toàn rồi, không dám nhắc lại chuyện làm ầm lên trước mặt Lão Vương nữa. Chỉ là cô ấy nghĩ đến việc mình từng ép Lục Giang Đình, mà Lâm Ngọc Giao lại tìm được người còn xuất sắc hơn. Trong lòng cô ấy khó chịu vô cùng. Nếu Phó Hoài Nghĩa là cháu nội của thủ trưởng, sao anh ta lại để ý đến Lâm Ngọc Giao? Một cô gái quê mùa như thế chứ, với thân phận như anh ta, sao có thể thích Lâm Ngọc Giao được? Ngọc Giao thì làm sao? Ngọc Giao rất tốt, là tôi có lỗi với cô ấy. Nói thế thì tốt rồi. Sớm biết thế thì làm gì? Thật là kỳ cục. Với lại, cô ấy chẳng qua cũng chỉ xinh xắn chút thôi. Chẳng phải cũng chỉ là một cô gái quê sao? Giang Đình, tôi bôi thuốc cho cậu nhé. Mấy ngày rồi mà vẫn chưa lành. Cậu mua thuốc mỡ rồi à? Ừ, dù chúng ta không có nhiều tiền, nhưng tôi không thấy cậu như thế này. Tôi ở đơn vị không đòi hỏi gì cao. Thôi, mang đi trả lại đi. Phương Tình không ngờ anh ấy lại từ chối, làm cô ấy khó chịu một lúc. Thuốc đã mở ra rồi, làm sao trả được? Mua rồi thì mua rồi, để tôi bôi cho cậu nhé. Tôi nói không cần rồi mà. Đây là tổn thương mô mềm,
vết bầm lớn thế này. Thuốc mỡ vài đồng của cậu thì làm được gì? Loại thuốc rẻ tiền này, tôi còn sợ bôi vào da sẽ hỏng mất. Chẳng bằng dùng thuốc miễn phí của quân y đâu. Phương Tình cầm lọ thuốc mỡ, trong lòng buồn bã vô cùng, mắt rưng rưng nhìn anh ấy. Giang Đình, chúng ta đã kết hôn rồi. Cậu có phải không muốn tôi gần gũi cậu không? Đàn ông và phụ nữ rõ ràng đã kết hôn, nhưng người đàn ông lại không muốn người phụ nữ chạm vào mình. Vì trong lòng người đàn ông, người phụ nữ mãi mãi là chị dâu của anh ta. Giang Đình, chúng ta đã kết hôn rồi. Cậu có phải không muốn tôi gần gũi cậu không? Lục Giang Đình ngẩn ra, vốn dĩ không nghĩ như vậy, nhưng nghe cô ấy nói thế, hình như đúng là như vậy. Anh ấy luôn cảm thấy đây là vợ của Vương Kiến Quân. Anh ấy không nên như thế này. Giang Đình, mấy hôm trước, rõ ràng là cậu tự nguyện kết hôn với tôi mà. Tôi không ép cậu. Đúng thế, rõ ràng là tôi tự nguyện. Dù sao tôi cũng phải kết hôn, không phải với Ngọc Giao. Kết hôn sớm hay muộn thì cũng là kết hôn. Kết hôn với Phương Tình, có thể danh chính ngôn thuận chăm sóc cho Thần Thần, chăm sóc mẹ con họ, cũng coi như là một kết quả tốt. Nhưng như thế này, tôi và Phương Tình sống đời sống vợ chồng, sao tôi lại không chấp nhận nổi? Trên người tôi còn vết thương, không có tâm trạng đó. Phương Tình trong lòng bực bội không thôi, nhưng ngoài mặt vẫn giả vờ rất thông cảm với anh ấy. Là tôi nghĩ nhiều rồi. Thôi được, trên người cậu còn vết thương. Giang Đình, trong nồi tôi hầm canh rồi, để tôi múc cho cậu một bát nhé. Cậu uống trước đi, không cần đâu. Tôi đi đón Thần Thần về ăn cùng đã. Vương Thần đang chơi với mấy bạn nhỏ dưới lầu. Anh ấy đi đón Vương Thần về ăn cơm cùng. Ăn cơm xong, anh ấy lại muốn đi. Phương Tình vội vàng giữ anh ấy lại. Cậu còn muốn về ký túc xá sao? Mai phải đi làm. Nhưng chúng ta đã kết hôn rồi. Cậu đừng đi nữa. Ở lại đi. Lục Giang Đình nhìn chiếc giường nhỏ. Thôi, để tính sau. Tôi ở lại, sợ không đủ chỗ. Đủ mà. 3 người chúng ta có thể ngủ chung. Nhà người ta làm vợ chồng đều như thế. Trên người tôi còn vết thương, vài ngày nữa nói tiếp. Cuối cùng, Lục Giang Đình vẫn kiên quyết rời đi. Nhìn cánh cửa đóng lại, Phương Tình không kìm được cảm xúc nữa. Cầm bát trên bàn, định ném, rồi lại đặt xuống, lại đặt trở lại. Vương Thần đứng một bên, hơi sợ hãi nhìn cô ấy. Thần Thần, con phải nhớ. Sau này, nếu chú Lục muốn đi, con phải tìm cách giữ chú lại. Nhưng chẳng phải mẹ nói chú Lục phải đi làm để kiếm tiền cho chúng ta sao? Chú ấy làm việc ban ngày, không ảnh hưởng đến việc tối ở lại đây. Vương Thần gật đầu, như hiểu mà không hiểu. Phó Lạc Di dần dần bước ra khỏi bóng tối của việc bị chồng phản bội và ly hôn. Cô ấy cũng thỉnh thoảng ra ngoài quan tâm đến tiệm sách của mình. Thư ký, cậu làm tốt lắm. Tiệm sách giao cho cậu, tôi rất yên tâm. Tôi cũng chỉ cố gắng duy trì thôi. Con phải nhờ các chị em cùng nhau nỗ lực. Chúng tôi đều mong sếp quay lại mà. Sau này tôi không quản tiệm nữa. Nụ cười của 3 người chợt tắt. Sếp, tiệm này chị không định mở nữa sao? Mở chứ. Chỉ là một tiệm nhỏ, không lớn lắm. Sau này cậu quản lý nhé. Tôi phải đi giúp bố tôi. Bên ông ấy có nhiều việc cần làm. Lâm Ngọc Giao cũng từng nghe Phó Hoài Nghĩa kể. Công ty và nhà máy của nhà anh ấy không ít. Nghe ý anh ấy, có vẻ như anh ấy đã quyết định kế thừa sản nghiệp gia đình. Trước khi xảy ra chuyện nhà họ Phan, cô ấy còn nghe Phó Hoài Nghĩa nói bác cả của anh ấy vốn định bồi dưỡng con rể để kế nghiệp. Có thể tưởng tượng, nếu thật sự để nhà họ Phan đổi con thành công, tương lai của anh ấy sẽ thảm đến mức nào. Phó Hoài Nghĩa đi làm nhiệm vụ gần nửa tháng mới trở về, dài hơn vài ngày so với dự kiến. Khi Lâm Ngọc Giao nhìn thấy anh ấy, cảm thấy cả người anh ấy đen đi một vòng. Đi làm nhiệm vụ ở đâu mà thế này? Cái này không thể nói cho em được. À đúng rồi, nhà cưới của chúng ta trang trí đến đâu rồi? Còn lâu mới xong, mới làm xong phần điện nước. Nửa tháng rồi mà mới xong điện nước. Trong 1 tháng có xong hết được không? Không xong đâu, mai tôi đi tìm họ. Không phải lỗi của họ. Là do tôi yêu cầu cao về chống thấm mái nhà. Thế thì hy vọng trước khi cưới, nhà sẽ trang trí xong. Phó Hoài Nghĩa đột nhiên nhớ ra, lần đầu gặp bố mẹ vợ không được vui vẻ lắm. Không biết họ còn nhớ anh không? Không biết họ còn nhớ tôi không? Nghĩ tới nghĩ lui, anh ấy tranh thủ về trường cũ tìm Lâm Bình. Học trưởng, cậu khách sáo quá rồi. Cậu đến thăm tôi đã vui lắm rồi.
Sao còn mang quà đến làm gì? Mang về đi, tự cậu ăn nhé. Chị cậu đồng ý kết hôn với tôi rồi. Nụ cười của Lâm Bình chợt tắt. Chị tôi sắp lấy chồng rồi sao? Tháng sau tôi đến nhà cậu để cầu hôn đấy. Sao nhanh thế? Sao cậu cũng nói nhanh? Rốt cuộc là nhanh chỗ nào? Nửa năm sau tôi sẽ bận lắm. Còn chưa biết bận đến bao giờ mới xong. Nên tôi phải tranh thủ cưới chị cậu trong nửa năm đầu. Thời gian gấp rút, không thể để xảy ra bất kỳ sai sót nào. Vì thế tôi mới đặc biệt chạy đến đây tìm cậu. Tôi tin cậu cũng không muốn chị cậu bị chậm trễ. Nên vì chị cậu nên giúp tôi một chút. Cậu muốn tôi giúp thế nào? Cậu làm gấp thế này, tôi còn chẳng kịp uống rượu mừng. Uống được chứ, ở quê sẽ tổ chức, bên này cũng tổ chức. Nhớ nhé. Thế còn được. Thế cậu nói đi. Lần đầu đến nhà cậu, tôi nên làm gì? Tôi biết gì đâu. Tôi có lấy vợ đâu mà biết. Lần đầu đến, tôi phải mang gì theo chứ? Cậu xem tôi mang gì thì hợp. Tôi biết gì đâu. Tôi có đến nhà gái bao giờ đâu. Này học trưởng, cậu tìm tôi chắc là hỏi nhầm người rồi. Đừng nói đến chuyện cầu hôn nhà gái. Tôi còn chưa từng nắm tay con gái nữa. Thằng nhóc này sao cứ không chịu hợp tác thế? Thế cậu nói đi, bố mẹ mình thích gì? Cậu còn chưa đi cầu hôn. Bố mẹ tôi đã đồng ý chưa mà? Đã gọi là bố mẹ mình rồi. Bố mẹ tôi là bố mẹ tôi. Chẳng liên quan gì đến cậu. Sao cảm giác cậu em vợ này có ý kiến với tôi thế? Cứ nhìn tôi như không vừa mắt. Tôi nhớ đã hỏi cậu rồi. Tôi nhớ cậu từng ủng hộ tôi theo đuổi chị cậu mà. Đúng không? Đúng là thế mà. Nhưng khi thật sự theo đuổi được, trong lòng Lâm Bình có cảm giác khó tả. Hy vọng họ thành đôi, nhưng lại không ưa người đàn ông sắp cướp mất chị mình. Không thuận mắt hừ. Tôi đâu có nói không đồng ý. Thế sao cậu cứ nhìn tôi như không muốn tôi tốt? Vì sao thế? Có sao? Có ác ơ? Chắc chắn là không. Tôi chỉ cảm thấy chuyện này nhanh quá. Hai người mới quen nhau bao lâu đâu. Có hiểu rõ nhau không? Cậu có phải nhất thời bốc đồng không? Lỡ vài ngày sau tỉnh táo lại, cậu đổi ý thì sao? Chuyện này với đàn ông thì chẳng ảnh hưởng gì. Nhưng với phụ nữ thì ảnh hưởng lớn lắm. Nhất là chị tôi đã từng hủy hôn một lần. Nếu lần này lại không thành, cậu có nghĩ điều đó sẽ tệ với chị ấy không? Không phải tôi bênh chị tôi. Tôi nói thế rất thực tế, đúng không? Chúng tôi đã cùng mua nhà rồi. Nói rồi, anh ấy lấy ra một tấm ảnh. Chính là ảnh giấy chứng nhận quyền sở hữu nhà cưới của họ. Thành ý này đủ chưa? Cậu thấy tôi tốn bao nhiêu tiền? Tôi không có nhiều tiền thế. 3 vạn mấy đấy. Chị cậu góp hơn 1 vạn. Thành ý này đủ chưa? Cậu xem tôi có nghiêm túc không? Lâm Bình gật đầu lia lịa. Thế cậu xem bố mẹ mình thích gì? Lần đầu đến nhà, tôi nên nói gì cho tốt? Cậu cứ đặt tấm ảnh này trước mặt họ là đủ rồi. Tôi không định nói chuyện này. Tôi phải dùng thành ý để cầu hôn. Đây chính là thành ý mà. Thôi, đừng dài dòng nữa. Giúp tôi nghĩ cách đi. Nghĩ kỹ xem tôi nên đến nhà thế nào. Cậu mang 2 gói thuốc lá, 2 chai rượu. Nếu có điều kiện, thêm một cái khửu heo là được. Khửu heo? Sao lại mang khửu heo? Có gì đặc biệt à? Tôi cũng không biết. Chắc là phong tục bên chúng tôi. Được, tôi nhớ rồi. Thế bố mình thích hút thuốc gì? Uống rượu gì? Cậu đừng quan tâm ông ấy thích gì. Cứ mua loại thuốc lá và rượu bán chạy ở Mã Nam Thành này. Loại ông ấy chưa thấy bao giờ, làm ông ấy bất ngờ là được. Thấy anh ấy thành tâm như vậy. Ngày nghỉ hôm sau, Lâm Bình lấy tiền tiêu vặt của mình, xa xỉ một lần. Gọi điện về nhà. Anh rể con sắp đến nhà cầu hôn rồi. Bố mẹ chuẩn bị đi nhé. Chị con sắp kết hôn với bạn trai rồi. Họ đã mua nhà cưới rồi. Tháng sau, người ta sẽ đến nhà cầu hôn. Nghỉ cưới cũng xin xong rồi. Trời ơi, chuyện lớn thế này mà chị con chưa nói với bố mẹ sao? Con bé này chẳng nói gì cả. Ngoài việc biết nó đang yêu một người, bố mẹ chẳng biết gì hết. Chị con là người có chính kiến. Chính kiến cái gì? Mắt nhìn người của nó tệ lắm. Trước đây chọn Lục Giang Đình đã không đáng tin. Giờ người nó yêu, chúng ta cũng chẳng quen. Mẹ con tưởng hai đứa ở xa nhau, chưa chắc thành.
Nên mẹ cũng chẳng nói gì. Ai ngờ giờ lại sắp cưới rồi. Cũng không biết có ổn không. Bố mẹ còn mặt mũi nói nó. Nó còn nhỏ, không hiểu chuyện, bố mẹ cũng không hiểu sao. Lục Giang Đình là do nó tự chọn à? Bố mẹ thấy Lục Giang Đình không đáng tin. Sao không nói sớm với nó? Thằng nhóc đáng ghét này. Mày dám dạy đời mẹ hả? Con chỉ nói lời công bằng thôi. Lục Giang Đình gây ra bao nhiêu chuyện. Trước đây bố mẹ có nói gì đâu mà bảo anh ấy không được. Còn nhắc anh ta làm gì? Nói mẹ nghe, người yêu của chị con thế nào? Con thấy rất tốt. Họ đã mua nhà cưới rồi. Căn nhà hơn 100 mét vuông. Còn đứng tên chị con nữa. Hơn 100 mét vuông, đứng tên chị con. Mất bao nhiêu tiền thế? Hơn 3 vạn đấy. Hai người kinh ngạc, nửa ngày không nói nên lời. Tiền là do nhà trai bỏ ra. Chị tôi và anh rể tôi giỏi lắm. Họ tự mua nhà đấy. Chị tôi góp hơn 1 vạn. Anh rể góp hơn 2 vạn. Chị con có hơn 1 vạn à? Có chứ, chị ấy viết sách kiếm tiền giỏi lắm. Lâm Bình à, con đọc nhiều sách thế. Sớm biết thế đừng học trường quân sự gì cả. Học theo chị con, đi viết sách ấy. Thiên hạ người biết đọc sách thì nhiều. Sao họ không đi viết sách? Mẹ nghĩ họ không muốn à? Thằng nhóc đáng ghét này. Con là thứ mấy mà dám dạy đời mẹ? Con không hiểu nên mới nói thế. Nên con đang giải thích cho mẹ mà. Thôi được rồi. Thế con mau nói đi, người yêu chị con thế nào? Con chẳng phải đã nói rồi sao? Mẹ tự nghĩ mà xem. Nếu Lục Giang Đình có số tiền này, anh ta sẽ làm gì? Mua nhà cho góa phụ Phương à? Thế chẳng phải rõ rồi sao? Thế con nói tiếp đi. So với Lục Giang Đình, anh rể con thế nào? Thì cũng khá tốt. Người đó có xấu không? Không xấu, còn đẹp trai hơn Lục Giang Đình. Thật hay đùa thế? Mẹ xem con hỏi gì kìa. Con lừa mẹ làm gì? Chuyện này chưa chắc đâu. Nếu anh rể con hào phóng thế, có khi nào nó mua chuộc con không? Mẹ con nói đúng đấy. Thằng nhóc này cứ nói tốt cho nó. Chắc chắn bị mua chuộc rồi. Trời ơi, mẹ đừng làm dối thêm nữa được không? Đó là chị ruột của con. Con có thể vì vài đồng lẻ mà bán đứng chị ấy sao? Bố mẹ yên tâm đi. Con nói toàn sự thật. Với lại, mẹ bảo con nói dối chỗ khác thì thôi. Chuyện đẹp xấu này, con lừa bố mẹ được sao? Người ta đã xin nghỉ cưới xong xuôi. Tháng sau sẽ đến nhà cầu hôn. Đến lúc gặp người, bố mẹ chẳng phải sẽ rõ sao?